Con chim chuông trắng lần trước đã được thả về tự nhiên vốn có của nó. Nếu cứ giữ mãi ở trong làng của tôi thì có hại lắm. Sau lần đó, tôi lại làm quen được với thằng Thanh, thằng nhóc bằng tuổi con nhám, và nó khá là lanh lẹ. Nó rất thích nghe kể chuyện kinh dị và thích đi khám phá những điều bí ẩn. Hôm nay, nó cùng với tôi đi câu cá trên một con sông. Chúng tôi cứ ngồi câu cá cho đến buổi chiều. Nó kể cho tôi về câu chuyện của con sông này. Ngày xưa, có một người phụ nữ bị ai đó bắt cóc con. Vì quá đau khổ nên bà ta đã nhảy xuống con sông này để tự vẫn. Đôi lúc nó nghe mấy bác ngư dân kể lại rằng trong một buổi tối nọ, trong lúc họ đi đánh cá thì gặp một vật thể lạ. Lúc đầu họ tưởng là một con thuyền của ai khác, nhưng bỗng nhiên thứ đó bò lại gần thì họ mới tá hỏa. Đó là một con người nhiều chân đang bò trên mặt nước. Vừa bò tới nó vừa hỏi, con tao đâu? Từ đó thì chẳng ai còn dám đi qua con sông này vào buổi tối nữa. Đôi lúc nó cũng đi rình thử nhưng chẳng thấy gì cả. Thế là nó tính rủ tôi đi, nhưng tôi từ chối vì tôi cũng hơi sợ đến con quái vật kia. Nhưng ông trời hình như muốn tôi đối mặt với những con quái vật kinh dị ấy. Tối hôm ấy tôi có việc phải đi ngang qua con sông. Mới đầu mọi thứ khá là ổn, nhưng sau đó tôi bỗng nghe thấy những tiếng động trên mặt nước. Tôi cố gắng nhắm mắt để chạy, nhưng vẫn nghe thấy tiếng hỏi con tao đâu của con quái vật ấy. Tôi vội sợ hãi và quay mặt lại nhìn. Con quái vật ấy trông y như lời thằng Thanh kể. Nó là một con người nhưng lại có rất nhiều chân, đang bò rất nhanh về phía tôi. Tôi sợ hãi nhưng hai chân của tôi lại không thể di chuyển. Đúng lúc đó, bỗng có bóng hình của một người phụ nữ xuất hiện. Cô ta đã làm gì đó khiến con quái vật kia la hét và chạy biến mất. Sau đó thì quay mặt về phía tôi và nhìn. Đôi mắt cô ấy như muốn nói lên rằng không sao cả. Tôi có thể thấy được một luồng sáng đang bao quanh người cô ấy. Cô ấy hình như là người đã nhảy sông tự sát sau khi đứa con mình bị bắt cóc. Nhưng tôi nghĩ sự việc không đơn giản như vậy. Có lẽ cô ấy đang giữ đứa con của con nhện người kia, và con nhện người kia là kẻ đã ăn thịt con của cô ấy. Tôi chỉ kịp nghĩ vậy cho đến khi bất tỉnh đi. Sáng hôm sau, tôi được thằng Thanh gọi dậy. Lúc đó tôi đang nằm trên bờ của con sông từ tối qua đến giờ. Thấy thằng Thanh có vẻ lo lắng, nên tôi cũng kể cho nó nghe về chuyện tối hôm qua. Thế là từ hôm đó trở đi, những người đánh cá mỗi khi đi đêm đều thắp hương cầu xin cho người phụ nữ kia để có thể bảo vệ cho họ khỏi con quái vật nhện đó. Và khi nghĩ lại tối hôm đó, tôi đã biết được rằng cô gái ấy đã cố tự tử để bảo vệ những người trong làng.